Trên dòng sông Dương Tử, con sông dài nhất châu Á, một công trình không giống bất kỳ cây cầu nào từng tồn tại, đang dần hình thành. Đây không chỉ là một cây cầu lớn, đây còn là một thách thức mà ngay cả những kỹ sư hàng đầu thế giới cũng phải dè chừng. Nhìn từ trên cao, chúng ta có thể thấy hai cột tháp bê tông sừng sững cao gần 200 mét vươn lên giữa mênh mông sóng nước. Đó là cầu treo Yanji bắc qua sông Dương Tử. Cây cầu này không đơn giản chỉ là một công trình giao thông bình thường. Nó là biểu tượng của tham vọng kỹ thuật không có giới hạn, nơi mà con người dám đặt ra những thách thức chưa từng có tiền lệ trong lịch sử xây dựng cầu thế giới, rồi từng bước, từng ngày, biến điều không thể thành có thể. Đây là câu chuyện về một cây cầu phá vỡ mọi kỷ lục, cây cầu treo 4 cáp chính lớn nhất thế giới. Với nhịp chính dài 1.860 m, chạy 2 tầng đường cùng một lúc trong một điều kiện thi công khắc nghiệt đến mức không một cuốn giáo trình kỹ thuật nào từng đề cập đến. Chào mừng quý vị đến với Hi-Tech Amazing, chuyên mục khám phá những kỳ tích xây dựng vĩ đại nhất của thời đại. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bước vào hành trình, tìm hiểu quá trình xây dựng cây cầu treo 4 cáp vĩ đại nhất mà nhân loại từng tạo ra, cầu treo Yanji trên sông Dương Tử. Chúng ta sẽ giải đáp những câu hỏi mà nhiều người thắc mắc. Tại sao cây cầu này lại cần đến 4 cáp chính thay vì 2 như thông thường? Đâu là những thách thức kỹ thuật khắc nghiệt nhất mà đội ngũ xây dựng phải đối mặt? Và họ đã giải quyết những bài toán tưởng chừng bất khả thi đó bằng những giải pháp thiên tài nào? Tất cả sẽ được tiết lộ trong video này. Hãy cùng bắt đầu! Cầu Yanji nằm tại tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc, bắc ngang con sông Dương Tử hùng vĩ. Cây cầu kết nối quận Hoàng Châu thuộc thành phố Hoàng Cương ở bờ Bắc với thị trấn Yanji thuộc thành phố Ngạc Châu ở bờ Nam. Một điểm vượt sông quan trọng để giải quyết ùn tắc giao thông giữa hai bờ, vốn chỉ có thể đi qua cầu Ngạc Hoàng được xây dựng từ trước đó 6,7 km về phía thượng lưu. Đây là hành lang giao thông chiến lược thuộc thông đạo vượt sông thứ hai của tỉnh Hồ Bắc, một dự án hạ tầng tổng thể dài gần 26,4 km, với tổng mức đầu tư lên đến 13,7 tỷ nhân dân tệ, tương đương gần 50.000 tỷ đồng Việt Nam. Cầu Yanji là cây cầu treo 2 tầng, với nhịp chính dài 1.860 m, một con số khổng lồ, đủ để cây cầu này gia nhập câu lạc bộ những cây cầu treo có nhịp dài nhất thế giới. Tầng trên là đường cao tốc 6 làn xe, với tốc độ thiết kế 100 km/h. Tầng dưới là đường đô thị cao tốc 4 làn xe, với tốc độ thiết kế 80 km/h. Hãy thử hình dung, cây cầu này rộng 33,5 m ở tầng trên và 25,5 m ở tầng dưới, tương đương một tòa nhà chung cư 8 tầng, nằm vắt ngang sông Dương Tử, phải chịu đựng hàng chục nghìn lượt xe mỗi ngày trong mọi điều kiện thời tiết trong hàng trăm năm tới. Hai tháp cầu chính cao 184 m, đứng sừng sững giữa dòng sông, chịu áp lực từ 4 cáp chính, với tổng lực kéo lên tới 280.000 tấn. Để dễ hình dung, tải trọng đó tương đương với trọng lượng của khoảng 45 tàu sân bay lớp Nimitz của Hải quân Mỹ. Để hiểu tầm vóc của cây cầu này, hãy so sánh nó với những huyền thoại cầu treo thế giới. Cầu Golden Gate tại San Francisco, biểu tượng của nước Mỹ, có nhịp chính 1.280 m. Cầu Bosphorus thứ nhất tại Thổ Nhĩ Kỳ dài 1.074 m. Cầu treo dài nhất thế giới hiện nay là Akashi tại Nhật Bản, với nhịp chính dài 1.991 m. Cầu Yanji với nhịp 1.860 m xếp ở vị trí rất cao trong danh sách những cây cầu treo dài nhất thế giới. Nhưng điều làm nó thực sự độc nhất vô nhị không phải là chiều dài mà là thiết kế 4 cáp chính, một hệ thống chưa từng được áp dụng ở quy mô này, với những thông số kỹ thuật vô tiền khoáng hậu như vậy. Trước khi cầu Yanji ra đời, người dân hai bờ sông ở khu vực này chỉ có thể đi qua cầu Ngạc Hoàng, cây cầu cũ vốn đã quá tải trầm trọng. Trong những giờ cao điểm, đoàn xe có thể dài hàng km. Hàng hóa bị ách tắc, hành trình đáng lẽ chỉ mất vài phút vượt sông lại trở thành cơn ác mộng mỗi ngày với hàng chục nghìn người. Khi cầu Yanji hoàn thành, nó không chỉ giải quyết bài toán giao thông tức thời, nó còn kết nối trực tiếp sân bay hàng hóa quốc tế Hoa Hồ tại Ngạc Châu với đường cao tốc Đại Quảng, mở ra cánh cửa cho logistics và thương mại khu vực. Vùng kinh tế trung du sông Dương Tử vốn đã giàu tiềm năng sẽ bừng sáng thêm với huyết mạch giao thông mới này. Để hiểu tại sao cầu Yanji lại cần đến 4 cáp chính, trước tiên chúng ta hãy cùng ôn lại nguyên lý cơ bản của cầu treo. Với một cây cầu treo thông thường,
Toàn bộ trọng lượng của mặt cầu và phương tiện đi lại được truyền lên các cáp chính thông qua hàng trăm sợi dây treo thẳng đứng. Cáp chính sau đó kéo căng giữa hai tháp và được neo giữ chắc chắn vào hai khối neo khổng lồ ở hai đầu cầu trên đất liền. Mọi cây cầu treo lớn trên thế giới, từ Golden Gate đến Akashi, đều dùng thiết kế cơ bản này với hai cáp chính, mỗi bên một cáp. Cáp chính của cầu Akashi chẳng hạn có đường kính 1,12 m và bên trong chứa 36.830 sợi dây thép cực mảnh bệt lại với nhau. Để tạo ra bó cáp như vậy, người ta phải kéo đi kéo lại hàng nghìn sợi thép qua suốt chiều dài nhịp cầu trong nhiều tháng liền. Vậy tại sao Yanji lại chọn 4 cáp? Đây chính là câu hỏi cốt lõi, và câu trả lời nằm ở một nghịch lý kỹ thuật cực kỳ thú vị mà các kỹ sư phải giải quyết. Trong thiết kế cầu treo, có một thông số cực kỳ quan trọng, gọi là tỷ lệ thấp trên nhịp. Đây là tỷ lệ giữa độ võng lớn nhất của cáp chính, tức khoảng cách từ đường thẳng nối hai đỉnh tháp xuống điểm thấp nhất của cáp so với chiều dài nhịp chính. Với các cây cầu treo khẩu độ lớn thông thường, tỷ lệ này thường dao động quanh mức 1/10 đến 1/11. Có nghĩa là nếu nhịp cầu dài 1000 m, cáp sẽ võng xuống khoảng 90 đến 100 m. Điều này đòi hỏi tháp cầu phải đủ cao để tạo ra độ cung cần thiết cho cáp. Nhưng cầu Yanji rơi vào một tình huống cực kỳ đặc biệt. Cây cầu nằm cách sân bay hàng hóa quốc tế Hoa Hồ của Ngạc Châu chỉ 5 km. Đây là sân bay hàng hóa chuyên dụng lớn nhất châu Á, với hàng chục chuyến bay vận chuyển tần suất cao mỗi ngày. Quy định hàng không nghiêm ngặt tại khu vực này giới hạn chiều cao tối đa của mọi công trình xây dựng. Kết quả, tháp cầu Yanji chỉ được phép cao tối đa 184 đến 195 m, trong khi một cây cầu treo cùng khẩu độ 1.860 m thông thường đáng lẽ phải có tháp cao ít nhất 250 m hoặc hơn. Đây chính là vấn đề. Với tháp thấp như vậy, cầu Yanji có tỷ lệ thấp trên nhịp lên tới 1/15, tức là cáp chính phẳng hơn so với cáp các cầu thông thường. Đây là tỷ lệ chưa từng có trong lịch sử thiết kế cầu treo khẩu độ 1000 m trở lên. Và tỷ lệ này gây ra một hậu quả vật lý nghiêm trọng. Khi cáp càng phẳng, lực căng trong cáp càng lớn. Hãy thử tưởng tượng, bạn căng một sợi dây ngang giữa hai cột. Nếu bạn treo một vật nặng vào giữa và kéo sợi dây gần như nằm ngang, bạn sẽ phải dùng lực rất lớn để giữ cho sợi dây không bị đứt. Ngược lại, nếu sợi dây được phép võng xuống nhiều, lực căng sẽ nhỏ hơn rất nhiều. Với tỷ lệ 1/15, lực căng trong cáp chính của Yanji cực kỳ khổng lồ. Nếu thiết kế chỉ dùng hai cáp như thông thường, mỗi cáp phải chịu một lực căng lớn đến mức đường kính cáp cần thiết sẽ vượt quá khả năng sản xuất và lắp đặt thực tế. Đây là lúc thiên tài kỹ thuật của đội ngũ thiết kế tỏa sáng. Thay vì cố ép tất cả tải trọng vào hai cáp khổng lồ duy nhất, giải pháp đã không thể thực hiện được. Các kỹ sư đã đưa ra một đề xuất mang tính cách mạng, sử dụng 4 cáp chính với độ thấp khác nhau cho từng cặp cáp. Cụ thể, hai cáp phía trong nằm gần nhau ở trung tâm chiều ngang của cầu, giữ vai trò đỡ tầng cầu dưới, tức tầng đường đô thị. Hai cáp phía ngoài nằm xa hơn về hai phía, giữ vai trò đỡ tầng cầu trên, tức tầng cao tốc. Và quan trọng hơn, trong một hệ thống 4 cáp như vậy, độ cao, chiều dài và độ thấp của cáp trong và cáp ngoài không bằng nhau. Đây là lần đầu tiên trên thế giới, một thiết kế như vậy được áp dụng ở quy mô cầu 1000 m. Lợi ích của thiết kế này là gì? Thứ nhất, tổng tải trọng được phân tán lên 4 cáp thay vì 2, giảm tải trọng mỗi cáp phải chịu đi một nửa, cho phép sử dụng đường kính cáp hợp lý hơn, khoảng 1 m cho mỗi cáp. Thứ hai, sự khác biệt về độ thấp giúp tạo ra cơ học tối ưu hơn cho từng phần của cầu, phân bố lực vào cột tháp và khối neo một cách hiệu quả hơn. Thứ ba, hệ thống 4 cáp cũng tăng đáng kể tính ổn định tổng thể và khả năng chịu gió của toàn bộ công trình. Đây không chỉ là một giải pháp kỹ thuật, đây là một tuyên ngôn về sức mạnh sáng tạo của kỹ thuật xây dựng hiện đại. Khi giới hạn không thể phá vỡ, con người không bỏ cuộc, họ nghĩ ra một cách khác hoàn toàn. Dự án khởi công vào năm 2021, giai đoạn đầu tiên và vô hình nhất là thi công nền móng. Hai mố trụ chính giữa sông được xây dựng trên nền cọc khoan nhồi theo hình quả tạ, tức nhóm cọc có tiết diện rộng ở trên và dưới, thu nhỏ ở giữa. Đây là thiết kế để tối ưu khả năng chịu tải trên nền địa chất đặc thù của đáy sông Dương Tử. Trong khi đó, công tác đào hố cho các khối neo cũng bắt đầu. Giai đoạn dựng tháp diễn ra từ cuối năm 2022 đến giữa năm 2024. Đây là giai đoạn trực quan nhất, người dân hai bên bờ sông có thể nhìn thấy hai cột tháp khổng lồ từ từ mọc lên mỗi ngày. Và thách thức đầu tiên mà các kỹ sư phải đối mặt nằm ngay ở những cột tháp khổng lồ này. Vì tháp phải thấp hơn bình thường,
nhưng vẫn phải chịu đựng lực tương đương một cây cầu có tháp cao hơn 60m so với thiết kế của cầu Yanji. Các kỹ sư buộc phải làm cho tháp phì nhiêu hơn, tức là to hơn, dày hơn, với bê tông mạnh hơn. Tháp bắc của cầu Yanji được thiết kế với tiết diện có hình bát giác bên ngoài và hình tròn bên trong. Độ dày tường tháp tiêu chuẩn lên đến 3,2m và tại một số vị trí đặc biệt có thể đạt 4,25m. Đây là chiều dày tường bê tông lớn nhất trong tất cả các tháp cầu bê tông ở Trung Quốc cho đến thời điểm đó. Trong mọi cây cầu treo, khối neo là trái tim thứ hai. Nó giữ hai đầu cáp chính chống lại lực kéo khổng lồ muốn kéo toàn bộ cây cầu sụp xuống. Thông thường, khối neo có dạng hình tròn hoặc hình chữ nhật, những hình học đơn giản dễ tính toán và thi công. Nhưng cầu Yanji không thể đơn giản như vậy. Vì cầu có đến 4 cáp chính, mỗi cặp cáp lại có khoảng cách và góc độ khác nhau. Khối neo buộc phải được thiết kế lại để ôm lấy và phân tán lực từ cả 4 cáp một cách hiệu quả. Kết quả là một thiết kế hoàn toàn mới. Khối neo hình số 8 lần đầu tiên xuất hiện trong lịch sử xây dựng cầu treo thế giới. Nhìn từ trên cao, khối neo trông như hai vòng tròn lồng vào nhau với một nút thắt ở giữa. Tổng khối lượng đào đắp cho mỗi khối neo lên tới 366.000 mét khối. Lượng đất đá đủ để lấp đầy hơn 140 bể bơi Olympic. Lượng bê tông sử dụng là 420.000 mét khối, hơn cả khối lượng bê tông đổ vào nhiều con đập lớn. Để căng cáp chính của một cây cầu treo, các kỹ sư trước tiên phải xây dựng những lối đi trên cao tạm thời, gọi là catwalk. Đây là những con đường lơ lửng ở độ cao hàng trăm mét, cho phép công nhân và thiết bị di chuyển dọc theo chiều dài nhịp cầu để kéo từng bó cáp vào vị trí. Cầu Yanji có 4 cáp chính, vậy nên cần đến 4 catwalk tương ứng. Mỗi cáp chính của cầu Yanji dài gần 3.000 mét, từ khối neo bờ Nam, vượt qua sông Dương Tử, rồi kéo dài đến khối neo bờ Bắc. Và trước khi lắp cáp chính thực sự, người ta phải lắp một sợi cáp dẫn đường, gọi là cáp chuẩn hay cáp tham chiếu, để thiết lập đường cong chính xác mà tất cả các bó cáp sau đó sẽ phải tuân theo. Ngày 7 tháng 1 năm 2025 là một ngày lịch sử, bó cáp chuẩn đầu tiên dài khoảng 3.000 mét, nặng tới 71 tấn, tương đương một toa tàu hỏa đầy tải, đã được kéo thành công qua sông Dương Tử từ bờ này sang bờ kia. Đây là bước đầu tiên của giai đoạn căng cáp chính, một trong những giai đoạn kỹ thuật phức tạp và đòi hỏi độ chính xác cao nhất của toàn dự án. Hãy thử tưởng tượng, bạn phải kéo một sợi thép nặng 71 tấn, dài 3 km, qua không trung ở độ cao 200 m, trong điều kiện gió sông có thể giật mạnh bất cứ lúc nào. Trong khi bên dưới là tuyến giao thông thủy bận rộn, với tàu thuyền ngược xuôi không ngừng nghỉ, áp lực về an toàn, độ chính xác và thời gian là vô cùng khổng lồ. Cáp chính phía trong của cầu Yanji được làm từ thép có giới hạn bền 2.100 MPa. Đây là loại cáp thép cường độ cao nhất từng được sử dụng cho một cây cầu treo tính đến thời điểm đó. Việc sử dụng thép 2.100 MPa cho phép giảm đường kính cáp so với phương án dùng thép thấp hơn, từ đó giảm trọng lượng bản thân của cáp, rất quan trọng khi cáp dài đến gần 3.000 mét và phải tự đỡ trọng lượng của chính nó. Tuy nhiên, thép cường độ cao hơn cũng nhạy cảm hơn với các sai lệch sản xuất, đòi hỏi quy trình kiểm soát chất lượng sợi thép trong nhà máy phải cực kỳ nghiêm ngặt. Ngày 26 tháng 5 năm 2025, bó cáp cuối cùng được lắp đặt thành công. Cả 4 cáp chính với tổng lực kéo 28 vạn tấn đã hoàn thành, nối liền hai bờ sông Dương Tử. Sau đó là giai đoạn lắp đặt dầm thép mặt cầu. Những đốt kết cấu thép được chế tạo sẵn trong nhà máy, được vận chuyển đến công trường bằng xà lan, rồi đưa lên cao bằng cần cẩu cáp, lắp ghép từng đốt một, từ hai đầu tiến vào giữa nhịp. Tháng 11 năm 2025, sau hơn 4 năm thi công, cây cầu Hợp Long, đốt dầm trung tâm cuối cùng được đưa vào vị trí, ghép lại hai nửa cây cầu đang vươn tới từ hai phía. Hành trình thi công đầy gian nan, đầy thách thức, đầy đổi mới sáng tạo, đã hoàn thành nhiệm vụ lịch sử của nó. Nhìn lại toàn bộ hành trình đã qua, cầu Yanji không chỉ là một thành tựu kỹ thuật, nó là bằng chứng sống động rằng con người khi đứng trước những giới hạn tưởng chừng không thể vượt qua, giới hạn của không gian, của vật liệu, của kỹ thuật, không tìm cách trốn tránh, mà luôn tìm cách sáng tạo đổi mới. Cầu Yanji trên sông Dương Tử sẽ đi vào lịch sử với những kỷ lục chưa từng có, là cây cầu treo 4 cáp chính có nhịp lớn nhất thế giới, 1.860 m. Cây cầu treo đầu tiên trên thế giới dùng hệ 4 cáp với độ thấp khác nhau trên cùng một nhịp. Cáp chính sử dụng thép 2.100 MPa, cường độ cao nhất từng ứng dụng trong cầu treo,
Tổng lực kéo 4 cấp chính đạt 28 vạn tấn, con số chưa từng thấy trong lịch sử xây dựng cầu. Nhưng sau tất cả những con số kỷ lục, sau tất cả những đột phá kỹ thuật, điều ý nghĩa nhất vẫn là con người. Những kỹ sư đã thức trắng đêm, những công nhân đã làm việc ở độ cao 200 m trên mặt sông Dương Tử lồng lộng gió. Những người lái cần cầu đã điều khiển những thiết bị khổng lồ với độ chính xác đến từng mm. Tất cả họ, hàng nghìn con người đã góp phần làm nên kỳ tích này. Đó là câu chuyện về cầu Yanji, cây cầu treo 4 cấp vĩ đại nhất mà nhân loại đã từng xây dựng. Nếu video này đem lại cho bạn những điều thú vị và bổ ích, hãy nhấn thích và đăng ký để không bỏ lỡ những câu chuyện về những đại công trình tiếp theo của chúng tôi.